Chào mọi người, mình đã quay lại với một video mới rồi đây. Và trong video lần này thì mình sẽ swatch và review bộ sưu tập Nude Smooth Lip Tool gồm tổng cộng 6 màu son. Như mọi người biết thì Nude là hãng thuần chay em gái của Roman. Dạo trước thì mình có review qua dòng son trên bóng của hãng, thì ở bộ sưu tập này hãng vẫn giữ thiết kế giống như vậy, bao gồm cả phần vỏ hộp chỉnh chu, chỉ khác ở chỗ vỏ hộp và vỏ cây son sẽ mang tông màu xanh mint và nhám mờ tượng trưng cho chất son. Đầu tiên thì mình sẽ có màu 01, một tone hồng cam sang hô. Chất son của dòng Mousse Lip Tool rất mỏng, 2-3 lần nhúng cọ thì mới tô rõ hết màu cả môi. Kết cấu thì là dạng gel tint nước, lớp tint bám cũng nhanh nên phải thao tác nhanh một tí. Màu này trên tay mình thì có ánh cam nhưng lên môi thì sẽ nghiêng hẳn sang ánh hồng đậm. Mình chỉ recommend màu này cho những bạn có cool undertone thôi. Nếu warm tone thì các bạn nên make up khi dùng. Và màu tiếp theo 02 Love Vay Coral lên tay mình là một tone cam coral. Để dễ liên tưởng thì chất son của bạn này sẽ giống với dạng Blur Water Tint, chất gel nước, lên môi sẽ tan và tiệp vào môi. Độ lên màu cũng phụ thuộc vào nền môi khá nhiều. Với nền môi của mình thì màu Love Vay Coral lên sẽ ngã sang ánh hồng vừa phải thành một tone hồng cam coral. Màu này thì không kén undertone nhưng ánh coral sẽ hợp với những bạn có da trắng hơn. Còn lại thì nên make up để tránh bị xỉn da nha. Màu son mình thích nhất cũng như là hợp với da của mình nhất trong bộ sưu tập này là 03 Bare Beach. Màu này lên tay mình sẽ là tone bare đất, có ánh cam nhưng lên môi thì hơi ngã lạnh, nhưng vẫn là kiểu tone bare hồng nâu rất xinh và tự nhiên. Màu này thì không kén da, có thể dùng khi make up hoặc là để mặt mộc đều được. Dòng Mousse Lip Tool kết hợp giữa chiết xuất vỏ cây liễu đen và chiết xuất rau má có tác dụng làm dịu. Dù là chất son khô tiệp vào môi nhưng vẫn mềm ẩm, finish nhẹ môi mịn mờ, cảm giác như là không có son ở trên môi. Màu 04 Mauve Rain là một tone hồng mauve có ánh be. Đây là một màu MABB dành cho các bạn có cool undertone. Lên môi mình thì bạn này sẽ có ánh hồng tím nhạt không chói. Với mình thì màu này có make up thì dễ dùng hơn, hoặc là làm son nền để kết hợp với màu khác. Son có mùi vani hơi lẫn mùi hóa học và lưu hương không lâu. Độ giữ màu của son nằm trong khoảng 5 tiếng không ăn uống và sau khi trôi sẽ còn lại stain. Đa số các màu hôm nay đều có lớp stain giống với màu ban đầu nhưng đều ngã sang ánh hồng. Màu son tiếp theo 05 Musubi Red là một tone đỏ base hồng. Màu này phụ thuộc vào nền môi. Với môi mình thì màu lại lên kiểu hồng đỏ lạnh, nghiêng về cool tone và không có nhiều đất, cho nên hơi tương phản với nền da của mình. Ưu điểm của dòng son này là finish mịn lì nhẹ môi nhưng độ giữ màu cao, không bị transfer khi sinh hoạt. Ăn nhẹ hoặc là đeo khẩu trang thì màu son gần như giữ nguyên. Lớp stain của son cũng dễ tẩy, sau khi tẩy cũng không bị khô môi. Còn lại màu cuối cùng là 06 Plum Me, màu hồng mận. Đây là một màu cool tone, độ trầm ít, lên môi tự nhiên chứ không bị quá trầm hay là dừ. Mình có make up là vẫn dùng được. Nhìn chung thì mình thấy đây là chất son phù hợp dùng hàng ngày để đi học đi làm, với lớp finish tiệp môi, nhìn như là không tô son. Tuy nhiên thì bảng màu vẫn nghiêng nhiều về cool tone. Mình hy vọng là sắp tới hãng sẽ cho ra nhiều màu hơn, đặc biệt là các tone MABB dễ dùng hơn. Và vừa rồi là 6 màu son trong bộ sưu tập Nude Smooth Lip Tool. Video đến đây thì cũng hết rồi. Hẹn gặp lại mọi người ở các video sau. Bye!